Sau khi tôi kích hoạt hệ thống giao tiếp với động vật, tôi đã mở một phòng livestream để giao tiếp với thú cưng. Một bơ là người chuyên vạch mặt lừa đảo chỉ vào một chú chó body. Nó đang nghĩ gì vậy? Nhưng sau khi giao tiếp, tôi toát mồ hôi lạnh. Bởi vì chú chó cứ lặp đi lặp lại, giết hắn, giết hắn, giết hắn. Tình cờ tôi đã liên kết với hệ thống giao tiếp động vật. Có thể dùng ý thức để giao tiếp với các loài khác nhau. Hệ thống còn nói tôi có thể hoàn thành nhiệm vụ giao tiếp qua livestream và nhận được một số điểm thưởng. Điểm này có thể đổi lấy bất kỳ thứ gì, bao gồm cả tiền. Thế là tôi mở một phòng livestream về giao tiếp thú cưng. Dự định kiếm sống từ đây. Xin chào mọi người. Chào mừng đến với phòng livestream giao tiếp thú cưng. Nếu muốn giao tiếp, hãy đăng ký kết nối. Người đầu tiên kết nối là một cô gái. Cô ấy do dự hỏi, anh thật sự có thể giao tiếp với thú cưng không? Không lừa dối, trẻ già đều tin nếu không đúng, không lấy tiền. Nhưng tất cả bình luận đều chế giễu, cười chết, nói là giao tiếp được giữa các loài. Tôi còn biết xem bói nữa đấy. Nghe bạn nói một câu là tôi biết bố bạn là đàn ông, mẹ bạn là phụ nữ. Giao tiếp thú cưng chỉ là trò lừa bịp. Mọi người đừng bị mắc lừa. Lũ lừa đảo giờ cũng chẳng chịu cập nhật chiêu trò mới. Gibot nó đi, nhìn những bình luận này. Cô gái càng trở nên do dự hơn, thậm chí còn định thoát ra ngoài. Tôi vội vàng giữ cô lại. Nếu bạn không tin, tôi có thể giao tiếp miễn phí cho bạn. Nghe thấy từ miễn phí, cô gái liền dừng tay lại. Sau đó cô nói, xin hãy hướng camera vào thú cưng và mô tả vấn đề của bạn. Chỉ thấy cô gái quay camera về phía một chú mèo tam thể đang trốn dưới ghế sofa. Không hiểu sao, gần đây tính tình Mimi thay đổi rất nhiều. Mỗi lần tôi đến gần, nó lại xù lông và kêu gừ gừ. Có lần nó còn cào làm tôi bị thương. Tôi đã hỏi vài người giao tiếp thú cưng rồi, nhưng họ nhận tiền xong, chẳng đưa ra thông tin hữu ích nào. Lúc này, chú mèo tam thể lại bắt đầu kêu gừ gừ. Cô gái không kiềm được mà khóc, không biết Mimi có chỗ nào khó chịu không. Tôi rất lo lắng, nhưng nó không cho tôi đến gần. Không có cách nào đưa nó đến bệnh viện kiểm tra. Có người trong bình luận đưa ra ý kiến rằng mèo thay đổi tính khí. Có thể là do phát tình rồi. Cô gái lắc đầu, Mimi đã triệt sản từ lâu, không thể phát tình được. Không thể nào phát tình được. Tôi rất hiểu cảm giác của cô gái. Thú cưng nuôi mấy năm đột nhiên tấn công chủ nhân. Trong lòng chắc chắn rất khó chịu. Thế là tôi ngay lập tức bắt đầu giao tiếp với chú mèo tam thể. Nhưng những gì nó nói khiến tôi bất ngờ. Nó bảo, tôi không phải mèo của cô. Còn lang thang à? Bạn nói gì vậy? Điều này không thể nào. Bình luận tiếp tục châm biếm. Tôi đã bảo rồi, giao tiếp thú cưng là trò lừa bịp. Phí mất mấy phút đời tôi. Chị gái, mong ngắt kết nối đi. Cẩn thận kẻo bị lừa. Tuy nhiên, mèo tam thể thực sự nói với tôi, nó không quen biết cô gái này. Nó chỉ bị cô gái này bế lên khi đang đi dạo. Sau đó bị nhốt vào lồng và mang